Chào tất cả các bạn. Trên tay tôi đang cầm đây là cái vỉ bo đầu của máy lạnh Toshiba Inverter. Cái bệnh của cái bo này là báo lỗi phần quạt DC, quạt không quay. Thế để sửa được một cái vỉ mạch, thế nhìn vào một cái vỉ mạch thực tế đây. Trên cái bo mạch này thì nó là tổ hợp của những cái mạch nhỏ ghép lại để tạo thành một cái bo vỉ. Thì nó gồm những các khối khác nhau: khối nguồn, khối vi xử lý, khối điều khiển quạt, khối giao tiếp, khối sensor, khối trung gian. Nói chung là trên một cái vỉ mạch cũng tương đối một số khối. Thế để đi vào cái công việc sửa chữa một cái bo mạch, chúng ta phải hình dung được lấy cái bo mạch đó nó gồm những khối nào, làm nhiệm vụ gì trong mạch. Khi ta đã định hình được cái vấn đề đó thì cái mạch nó lỗi ra thì ta sẽ khoanh vùng nó đang lỗi ở khu nào. Trong cái vấn đề sửa chữa của chúng ta, cái quan trọng nhất không phải là chúng ta tìm ra cái linh kiện hư, chúng ta thay nó chạy là xong. Không phải. Cái để mà lấy vững vàng nhất và tự tin nhất cho anh em thợ chúng ta, đó là chúng ta đang sửa cái gì, là chúng ta phải hình dung trong đầu của chúng ta là ta đang sửa cái gì, sửa khối nào, nguyên lý hoạt động, bao gồm những linh kiện nào. Khi ta đã định hình được vậy thì ta đứng trước một cái ban bệnh sửa bất kể một cái vỉ máy nào thì chúng ta sẽ không bị lúng túng và chúng ta sẽ không bị mắc. Thì vì cái mục đích là để chia sẻ cùng anh em cái phương pháp sửa chữa một cái bo mạch. Để đi vào cái bo mạch này, cái bo mạch này thì như các bạn đã biết thì là máy lạnh, quạt DC không chạy, dàn lạnh không chạy thì sẽ báo lỗi. Thì dựa vào báo lỗi, dựa vào kinh nghiệm sửa chữa, dựa vào biểu hiện của máy thì ta sẽ test man lỗi, ta kiểm tra thì ta sẽ khoanh vùng nó đang hư khối nào. Thì đứng trước một cái ban sửa cái khối đó là điều khiển quạt DC. Thì nhiều anh em thợ đã biết, có thể nghe, có thể học hỏi ở đâu đó, hoặc có thể mình có kinh nghiệm, đều biết một là đường mạch, một công suất muốn chạy được thì phải có những cái điều kiện ràng buộc. Thế như cái khối điều khiển quạt này thì nó có những cái điều kiện để cho cái quạt nó chạy. Thứ nhất, điện áp cấp, tùy vào quạt sử dụng DC bao nhiêu vôn, nhưng nó điện áp thắng gọi là điện áp B cộng, điện áp 15V, chân nối mát, lệnh điều khiển, và tất nhiên phải có điện áp hồi tiếp. Với cái dòng quạt DC là hồi tiếp bằng IC2 trong bản thân trong cái quạt. Khi ta đã nắm được cái điều kiện cho quạt chạy, khi ta đã biết cách kiểm tra cái quạt nó còn tốt hay là hư, còn IC2 trong quạt còn hoạt động hay hư, chúng ta cũng đã biết nguyên nhân là hư
khối điều khiển quạt, biết điều kiện cho quạt chạy, biết kiểm tra quạt hư hay không hư. Bấy nhiêu là nó đạt được tầm 50% trong quá trình chúng ta sửa chữa, thì chúng ta đã khoanh vùng được nó. Nhưng để sửa chữa một cách cơ bản và chính xác nhất, không phải chúng ta chỉ biết là cây quạt nó chạy hay không chạy, cái điều kiện cho nó, mà cái quan trọng nhất là cái sơ đồ nguyên lý, cái nguyên lý hoạt động của cây mạch. Các bạn đã biết thì mỗi đời mạch của các hãng thì nó sử dụng với cái điện áp khác nhau, với cái model quạt khác nhau, với cái đường mạch khác nhau, với linh kiện khác nhau. Thì nếu ta chỉ biết những cái điều kiện đó, bề nổi đó, thì ta sẽ rất lung túng trong vấn đề kiểm tra. Để kiểm tra mà sửa chữa một cách cơ bản và chuẩn xác nhất, để sau này chúng ta trổ những cái ban trong cái dòng máy như đang nói Toshiba này, chúng ta không có bỡ ngỡ, ta không ngại trước một cái bệnh gì đó. Thì trở lại với cái máy này, chúng ta nhìn đây là cái rắc ra quạt gồm có 5 dây. Dây màu đỏ là điện áp B cộng. Cái mạch này sử dụng điện áp 45V, quạt DC 45V, lấy trên cây đầu tụ C10. Cái dây màu đen chúng ta thấy trên cái rắc 5 dây này là dây mát. Dây vàng này là điện áp 15V. Dây xanh này là điện áp hồi tiếp. Và dây trắng này là dây điều khiển từ vi xử lý đến. Nhìn vào dây chúng ta có thể biết, nhưng chúng ta biết, ta muốn sửa chắc chắn nhất, chúng ta phải biết là cái điện áp cấp cho quạt chạy này, B cộng này, nó sử dụng bao nhiêu vôn, nó lấy từ đâu, qua linh kiện nào để tạo ra cái điện áp 45V ở dây số màu đỏ để cấp vào quạt. Cái dây mát nó sẽ lấy mát ở tụ, còn cái dây điện áp 15V nó lấy từ nguồn sung hay lấy từ chạy đường B cộng trích sang. Ta phải hiểu được cái đường hồi tiếp này, nó hồi tiếp VIC bằng đường nào, gồm những linh kiện nào, và khi nó hoạt động nó sao, và khi nó không hoạt động nó sao. Và cái đường khiển này, cái đường khiển này xuất phát từ vi xử lý, nó khiển thông qua linh kiện nào, kết hợp với những linh kiện nào để nó mở cho quạt chạy. Khi ta đã nắm được điều kiện, nguyên nhân, điều kiện, nguyên lý của mạch, thì tất nhiên lúc đó ta sửa chữa chúng ta không còn là khó khăn nữa. Phương pháp sửa chữa của Đức Thắng không quan trọng là ta tìm ra cái linh kiện hư, quan trọng ta phải hiểu được cái mạch nó chạy như thế nào, nó gồm những linh kiện nào. Chúng ta hãy tập cách sửa chữa trước khi sửa chữa một cái ban nào đó. Chúng ta hãy tập cách dò mạch, xem cái đường đó nó sử dụng những linh kiện nào. Tôi ví dụ thực tế với cái bo mạch này. Đây là cái dây màu đỏ là dây điện áp cấp B cộng cho quạt. Thì tôi sẽ dò thực tế mạch, dò mắt bằng que đo. Cái điện áp này nó sẽ lấy trên cái đầu tụ 50V để lấy ra cái điện áp cấp cho quạt. Ta bằng biện pháp ta dùng đồng hồ đo thâm
tôi đo với cái đầu tụ 50V C8 này, là tôi biết cái điện áp 50V là điện áp vào trên cái tụ này, nó dương tụ này sẽ cấp trực tiếp vào cái đường dây màu đỏ cho quạt. Và từ cái tụ này tôi dò ra nó qua một con diode. Qua một con diode rồi về cái biến áp xung để tạo ra cái điện áp trên cái đầu tụ 50 này cấp cho quạt. Thì cái thứ hai tôi biết nó là chân mát, thì cách đo ta sẽ lấy cái điểm dây đen que đen, dây đen trên cái bo này, ta đo với âm của tụ, ta đi thông với âm tụ, đó là mát. Còn cái dây thứ ba là cái dây điện áp, thường là ở mấy cái đời quạt thường điện áp 12 hoặc 15V. Các bạn lưu ý không phải là đời mạch nào cũng giống đời mạch nào, vì nguyên lý thì nó giống nhau nhưng mà cách lấy cái điện áp, cách đường mạch nó khác nhau. Như nhìn trên cái bo mạch này, cái dây vàng là cái điện áp này để vào đề là khối driver phân cực trong đệm trong cái bo mạch của quạt này. Có thể nó lấy điện áp từ nguồn xung qua diode nắn, qua tụ lọc cấp vào 15V vào đây. Nhưng có thể có đời như cụ thể những cái mạch này nó lấy cái điện áp 45V từ cái đường B cộng này qua điện trở hàn dòng cấp sang cái dây màu vàng, tức là cái dây 15V đây, được lọc trên cái tụ C36 này. Thì đây là cái đầu tụ C36 và tôi đo với cái chân điện áp 15V, tôi thấy lên thông thì tôi chứng tỏ là cái điện áp này nó sẽ được. Và từ cái đầu tụ này tôi dò nó không đi vào con diode nào, không vào con điện trở nào từ phía nguồn cấp tới, thì tôi hiểu được là nó sẽ lấy trích cái điện 45V từ nguồn B cộng này trong cái mạch của quạt này, nó đưa ra cái điện áp vào chân màu vàng ra nạp vào cái tụ này. Và từ cái đường này nó sẽ cấp cho một con đèn. Các bạn nhìn thấy con đèn dán đấy ạ. Con đèn dán này sẽ được nhận lệnh từ vi xử lý. Một chân nối với chân FB, chân màu xanh, dây màu xanh. Một chân là lấy nguồn và vi điều khiển tới để nhận là cái xung hồi tiếp từ cái IC2 trong quạt. Thì đó là sơ qua về cái đường mạch. Và cái dây thứ 5 đây chúng ta thấy cái dây màu trắng, đây là cái dây màu trắng là cái dây cái điện áp khiển từ vi xử lý đến cấp nguồn cho khi cái máy nó chạy nó khoảng xấp xỉ 3V là máy quạt đang chạy. Thì để cấp cái điện áp 3V đây thì đấy cái đời máy Toshiba này nó thông qua một con đèn dán đây các bạn. Chân E được nối nguồn VCC 5V, chân B khiển từ vi xử lý đến từ nguồn VCC qua điện trở hàn dòng vào chân E. Khi chân B phân cực cho con đèn này chạy dây dẫn chân E sang chân C. Chân C này sẽ được nối vào cái dây điều khiển, đó là cái dây màu trắng. Thì đủ tất những cái linh kiện này, đủ tất các điều kiện này thì quạt nó sẽ chạy. Những cái quan trọng chúng ta phải hiểu được là cái đường mạch nó tạo ra những cái lệnh đó, những cái điều kiện đó chúng ta hình dung được. Trước khi sửa chúng ta đã nắm được rồi thì cái vấn đề sửa chữa chúng ta nó không khó. Thì đối với cái mạch quạt thì sau này đối với cái mạch nguồn xung, đối với cái khối vi xử lý, đối với cái sensor, đối với khối giao tiếp thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Chúng ta cũng phải biết là mạch đó nó hoạt động ra sao, nó bao gồm những linh kiện nào, thì chúng ta mới tiến hành chúng ta kiểm tra sửa chữa một cách nó nhanh. Như nhìn trên cái mạch chúng ta nhìn rất là nhiều linh kiện, rất là rối. Chúng ta không phân biệt nó là khối nào, nó gồm những linh kiện nào, thì chúng ta nếu có sửa được thì đó chỉ là sửa ban hoặc là sửa mò. Còn từ cái bo mạch rất rối này, và từ như tôi vừa phân tích qua và cái đường mạch về điều khiển quạt, thì ban đầu
tôi cũng phải vừa đo vừa kết hợp với nhìn và đo, và tôi đồng hồ đo thì tôi cũng vẽ ra những cái đường mạch phác sơ qua toàn bộ cái mạch điều khiển cái quạt trong cái đầu lạnh của Toshiba này. Tất nhiên là vẽ lần đầu chúng ta không thể chính xác và nó sẽ không thể đẹp được. Có thể để mà tạo thành một cái sơ đồ khối thì sơ đồ nguyên lý thì nó chuẩn và nó đẹp thì chúng ta cũng phải vẽ được 2-3 lần. Thì lần thứ nhất chúng ta phải vừa đo vừa vẽ, chúng ta phác ra. Thì đó lần thứ nhất Đức Thắng đã vẽ ra dựa trên cái sơ đồ mạch này. Và sau khi vẽ lần thứ nhất, tôi vẽ lại một lần nữa. Đây là cái sơ đồ điều khiển quạt của cái bo cụ thể này. Nguồn cấp 45V, chân nối mát đường 15V, đường hồi tiếp màu trắng là lệnh khiển. Tôi đã vẽ hoàn chỉnh như đây. Tôi đã biết được nó lỗi ở đường điều khiển quạt. Tôi đã biết chúng ta đã biết lỗi trên cái đường mạch cụ thể, đó là mạch điều khiển quạt. Chúng ta đã vẽ được sơ đồ của nó ra, chúng ta đã phân tích được nguyên lý hoạt động của nó. Thì tôi hỏi các bạn và tôi khi đã đến được những cái thời điểm như này, chúng ta có sửa được nó không? Tôi nghĩ tôi và các bạn hoàn toàn có thể sửa được. Các bạn có đam mê, các bạn chịu khó, các bạn đúng phương pháp thì chúng ta hoàn toàn có thể sửa được. Khi ta khoanh vùng được rồi, ta gồm tất cả những linh kiện này rồi. Bây thì cần kết hợp với đồng hồ, kết hợp với ta biết đó là linh kiện gì, nó sống chết đo như thế nào. Thì cái việc nó lỗi toàn bộ trên cái mạch này để ta kìm ra một cái linh kiện đó là quá là dễ dàng. Bạn nào nhanh ý thì nó nhanh, cô ta chậm thì dần dần ta sẽ có nhanh thôi. Không phải ai giỏi cái gì hết. Đó hơn nhau là chúng ta phải có đam mê và chịu khó thôi. Tôi cũng như các bạn thôi. Chúng ta đứng trước cái bộ mạch chúng ta muốn sửa, mà để sau này chúng ta sửa một cách là để hiểu về nó và không sợ trước một cái ban bệnh gì đó, chúng ta phải cố gắng chịu khó. Chúng ta phải tìm hiểu về cái mạch trước, ta sửa bằng sự tính toán trước, hình dung trước, chứ không phải là bây ta sửa một cái bo mạch nó rối như này mà ta không biết nó là những linh kiện nào thì ta cứ đo, chẳng may nó đúng linh kiện hư đó chúng ta thay thì nó được, thì đó không phải là sửa chữa đâu, đó là một cái bàn mò. Khi tôi đã nắm được hết cái nguyên nhân dẫn đến nó lỗi và tất cả các bo mạch này, cái linh kiện này tôi kiểm tra thì nó sẽ ra bệnh, nó sẽ ra những cái linh kiện. Thì cái video này tôi không phải là sửa chữa cái ban này thực tế rồi tôi sẽ sửa cái ban này, nhưng mà tôi muốn chia sẻ với các anh em là đứng trước một cái ban bệnh của một bo mạch bất kỳ nào, các bạn muốn sửa một cách lâu bền, một cách cơ bản đúng theo của người thợ, chúng ta hãy chịu khó, không cần thông minh, chịu khó học hỏi, chịu khó vẽ cái mạch này ra. Cái mạch này khi tôi đã vẽ ra, tôi đã hiểu được nguyên lý, tôi đã nắm được, tôi đã vẽ ra rồi thì nó luôn luôn nằm trong đầu tôi, và tôi bỏ thời gian ra vẽ, tôi nghiên cứu, tôi phân tích thì tôi phục vụ mục đích chính như tôi là sửa chữa, và tôi chia sẻ cho anh em. Bởi tôi nghĩ một điều, những kiến thức trong đầu tôi thì nó là mãi mãi trong đầu tôi, còn tôi chia sẻ với anh em đó là tôi yêu nghề, tôi thích chia sẻ cho những anh em nào mà ham học hỏi. Mặc dù cái kiến thức của nó cũng không phải cái gì nó sâu xa quá, nhưng mà tôi biết cái gì, cái kinh nghiệm của tôi thì tôi chia sẻ thôi. Còn không bàn về sâu xa về cái vấn đề kỹ thuật, cái phương pháp. Tôi nói là cái phương pháp. Các bạn chịu khó, các bạn nhanh trí, chịu khó và yêu nghề thì các bạn hoàn toàn có thể trở thành một người thợ rất giỏi. Thì đây là toàn bộ cái sơ đồ của nó. Thì tôi nói sơ qua về cái
nguyên lý hoạt động một cái mạch điều khiển quạt DC dàn lạnh Toshiba để cho các bạn nào chưa nắm được ta hiểu. Thì đây là cái chấu cắm ra quạt 5 giây thì tôi vừa nói rồi. Nguồn cấp 45V, chân nối mát, điện áp 15V trích từ đường B cộng là 45V sang. Một chân màu dây màu xanh là chân điện áp hồi tiếp, chân màu trắng là điều khiển. Thì khi đủ cái điều kiện là 45V, chân nối mát và cái đường 15V, có cái đời mạch thì nó sẽ lấy 15V từ nguồn xung tới, nhưng cái đường này nó sẽ trích đường B cộng ra. Thì đủ 3 điều kiện này cộng với cái lệnh từ vi xử lý trổ ra qua điện trở hàn dòng, qua một con DC, qua điện trở hàn dòng, qua một con đèn thuận, đưa một cái áp vào chân dây màu trắng này thì quạt nó sẽ quay. Và nó quay nhanh hay quay chậm, hay là biết có quay hay không quay thì vi xử lý phải thông qua cái đường hồi tiếp này để báo về vi xử lý một cái xung điện để vi xử lý kiểm soát tốc độ. Đó toàn bộ sơ qua. Thì đây chúng ta nhìn trên cái sơ đồ, đây là 2 pha AC, 2 pha AC này, đây là chân số 1, 2 của photo quang. Thì dòng điện AC được chạy qua chân vào chân số 1 photo quang, chạy qua chân số 2 qua diode Zener về AC. Kín mạch thì có dòng đi qua con diode này. Thì chân 3, 4 này hoạt động. Chân 3, 4 nó đưa cái 5V này xuống chân 3. Đi xuống chân 3 thì phân cực cho cực B của con đèn thuận. Con đèn thuận này nó sẽ lấy cái nguồn từ cái dây màu vàng trong cái quạt ra, một cái điện áp đi từ chân E sang chân C. Thì chúng ta biết cái xung điện hồi tiếp DC han thì nó phụ thuộc vào tốc độ quay của quạt. Thì cái xung nhịp của nó lên xuống thì con đèn này được mở cực B và nó được dẫn hay không dẫn nó còn phụ thuộc vào cái xung điện đưa ra. Khi xung điện ra mức cao thì con đèn này không dẫn, mà xung điện mức thấp thì con đèn này dẫn, thì nó tạo ra một cái xung điện tại về báo cho vi xử lý. Các bạn hiểu vậy. Thì cái mạch điều khiển quạt này một số cái đời mà của điều hòa thì tôi cũng đã nói rồi. Thì cái video này tôi chỉ nói sơ qua, tôi chỉ nói để các bạn hôm nay là cái phương pháp thôi. Và cái tâm huyết của chúng tôi muốn giúp đỡ các bạn là cái phương pháp sửa chữa để chúng ta có thể thành một người thợ và thành một cái nghề, tạo cho mình một cái nghề để chúng ta sửa chữa, chúng ta kiếm tiền nuôi sống gia đình. Tôi nói thêm nữa, quạt đủ cái 4 cái điều kiện này nó sẽ chạy. Khi quạt không chạy thì chúng ta tìm hiểu 4 cái điều kiện này. Đủ 4 điều kiện này quạt không chạy thì bản thân quạt hư. Và đủ cái 4 điều kiện này quạt chạy mà chạy ngắt hoặc chạy hết tốc độ ngắt thì nó liên quan đến cái đường hồi tiếp. Chúng ta lại biết, chúng ta đã nắm được nó rồi, điều kiện rồi, nguyên nhân rồi, biểu hiện rồi, chúng ta sửa từng phần. Khi quạt được chạy rồi ta không quan tâm đến cái 4 cái điều kiện này, ta quan tâm cái đường IC han, đường hồi tiếp về ta sửa. Đây là toàn bộ cái sơ đồ. Các bạn nào mà có quan tâm thì các bạn vẽ lại, chúng ta cùng nhau tìm hiểu. Nó đang hư, quạt nó không chạy. Tôi đã test cái quạt test DC han tốt. Đây nó liên quan đến cái lệnh của điều khiển nó chưa có, mất lệnh điều khiển. Thì mất lệnh điều khiển liên quan đến mỗi cái nguồn VCC, một con điện trở, một con tụ nối đất, một con đèn thuận cấp vào cái dây màu trắng này. Các bạn nghĩ tôi sẽ làm được không? Chắc chắn một điều là các bạn có thể làm được, nhưng có khi mà các bạn đã nắm được này các bạn có thể làm. Nó rất là đơn giản, gồm vỏn vẹn 4 linh kiện. Ok. Video này Đức Thắng lại dùng tại đây. Lại hẹn gặp lại các bạn một cái video mà Đức Thắng cố gắng làm sao cho nó thiết thực, bổ ích hơn. Chào tất cả.